Review Black Zoo Cuisine Mart Zoo Version 3. Có thể nói nhà Black Zoo là thương hiệu chịu khó hàng đầu khi liên tục cho ra mắt các version khác nhau của các bộ sưu tập son đã làm nên tên tuổi của mình. Dân tình liên tục phải suýt xoa và cảm thấy đau ví vì các màu son quá là đẹp và hot trend. Nối tiếp thành công của hai version trước, Black Zoo đã tung ra version 3 cho bộ sưu tập son Cuisine Mart Zoo thành công của mình. Đôi nét về thương hiệu Black Zoo. Black Zoo là một thương hiệu mỹ phẩm bình dân Hàn Quốc, ra đời từ năm 2016. Tuy ra mắt sau so với các thương hiệu mỹ phẩm khác, nhưng Black Zoo đã chinh phục thị trường và khách hàng nhờ vào chất lượng cao trong sản phẩm với mức giá bình dân và hợp lý. Ngoài các bộ sưu tập son nổi đình đám, được nhiều người biết đến như hiện nay, hãng còn sản xuất các sản phẩm làm đẹp khác như phấn má, phấn mắt, cọ trang điểm, các sản phẩm chăm sóc dưỡng da khác nhau. Bộ sưu tập son Cuisine Mart Zoo Version 3. Đây là phiên bản dành cho mùa hè này của bộ sưu tập son. Version 3 lấy cảm hứng đến từ những cánh hoa xinh đẹp nở rộ trong ngày nắng lung linh và nhẹ nhàng, mang đến vẻ đẹp tươi tắn rạng rỡ đậm chất ngọt ngào của tuổi thanh xuân. Về thiết kế, với thiết kế phần vỏ son quen thuộc giống với hai version trước đó với thân hình trụ nhám mờ trong suốt giúp bạn thấy được màu son bên trong. Phần nắp lấy màu cam nâu làm chủ đạo cùng biểu tượng là bông hoa HNA, họa tiết hay xuất hiện trên các lá bài tarot, vừa gợi niềm vui hạnh phúc cùng sự huyền bí khó cưỡng. Đầu cọ son vát chéo để lấy son vừa đủ. Đầu cọ như vậy sẽ giúp viền môi được sắc nét và trơn tru hơn. Về chất son, nhìn chung đa phần các dòng son của Black Zoo đều có nhiều điểm mạnh về chất son mịn, dùng lên môi cảm giác rất nhẹ, tạo hiệu hứng lì như tan màu vào môi. Son không gây hiện tượng khô môi hay vón cục son vào thành nắp hoặc gây gợn bột trên môi. Điều này nhờ vào thành phần son có khá nhiều chất như tinh dầu tầm xuân, bơ hạt mỡ giúp son lì nhưng vẫn co dưỡng ở một độ nhất định. Son lên màu khá chuẩn, bạn có thể di nhiều lớp tùy vào mong muốn độ đậm nhạt của bản thân. Độ giữ màu của son sẽ rơi vào khoảng 4 tiếng nếu không ăn uống gì. Khi trôi, son vẫn để lại một lớp bay nhẹ chứ không trôi hết hoàn toàn. Bảng màu son CM13 Delicate Zone Cam Bay Ánh Hồng, một tông màu cam nhẹ nhàng và nữ tính, rất phù hợp cho các bạn có tone da trắng sử dụng. CM14 Cider The Zap Fuji Đỏ San Hô, tông màu đỏ có sắc độ vừa phải pha thêm ánh hồng, tạo nên màu sắc nàng thơ tự nhiên, trong trẻo. Đây cũng là một màu cho các bạn sử dụng hàng ngày mà vẫn mang lại nét tự nhiên cho khuôn mặt. CM15 Memoji Adelaide Hồng sáng tông lạnh. Đây có lẽ là màu son kén da nhất trong bộ sưu tập lần này. Màu son phù hợp với những bạn có da trắng và khá là kén cả về cách đánh son, nên đáng nhẹ nhàng ombre là ổn nhất. CM16 Day of Pumpkin Flower Cam Neon tông ấm. Đây là một tông màu yêu thích của các tín đồ son màu cam. Đánh màu son này sẽ mang lại cho bạn cảm giác năng động và tinh nghịch. CM17 Mitaji Camellia Đỏ Ánh Hồng, tông màu nhà chị em sử dụng đều đẹp, không kén da và phù hợp với hầu hết make up. CM18 Unfortale Flower Cam Gạch Ánh Hồng, đây là một màu khá là xinh. Nếu bạn không muốn một màu quá đậm hoặc quá nhạt thì đây sẽ là một gợi ý sáng giá cho màu son của bạn. CM19 Quenteba Samlong Cam Đất Pha Nâu, tương tự như màu 18 thì màu 19 cũng là một màu cam tương đối dễ chịu. Màu son này sẽ ít đỏ hơn màu số 18. CM20 Beautiful Poppy Đỏ Nhung Lạnh, tông màu lạnh cho bạn nào mê phong cách cổ điển mang nét nữ tính và quyến rũ. Tông màu khá phù hợp cho những buổi tiệc và đi chơi tối. CM21 Zoate Magazette Đỏ Gạch Trầm Pha Nâu, đây có lẽ là màu son sẽ được mua nhiều nhất trong bảng màu. Ngoài độ hot vốn có của sắc đỏ như này thì không thể phủ nhận tông son này dễ dàng tôn lên vẻ đẹp của khuôn mặt bạn. CM22 Lonely Anemone Nâu Trầm, tông màu thích hợp cho các bạn cá tính hoặc yêu thích phong cách trang điểm tôn tây. Màu son sẽ làm đôi môi trở nên nổi bật và khá sắc sảo. Bạn có thể mua những cây son tuyệt vời này tại link dưới đây.